về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Dấu yêu xin chào Huỳnh Quang Vũ, xin chào anh chị các bạn. Các bạn là cái bác cắt lúa Kubota DC95M, dòng này ở Việt Nam nó ít lắm nha. Mấy con rơm, cầu lúa chạy. DC95M.
mấy con rơm chạy đó các chị các bạn. Nào thì vừa cắt xong nó cuốn luôn. Nào mình đó, còn chỉ con rơm đầu dưới. Đây cô ruộng với cô nông dân đang cắt lúa gì mà nó còn sót á, cắt lại quăng vô cho nó mới cắt 95M Kubota đang cắt xuống. Còn dốc này ok. Ui ghê lắm, đá này phát này đá khô.